Xin chào các bạn đã đến và quay trở lại với kênh của Lo. Sau video được rất nhiều các bạn yêu thích và ủng hộ, Lo cảm thấy rất biết ơn và có động lực ra những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của Lo nhé. Nếu bạn là người mới, lần đầu tiên đến với kênh, đừng tiếc cho Lo xin một like và một đăng ký kênh để Lo tiếp tục gửi đến bạn những video cốt truyện hay hơn nữa nhé. Nhóm không hay trò chơi số không phải một trò chơi sinh tồn bình thường. Đây là cuộc thí nghiệm nơi một nhà tâm lý học tự biến mình thành vật thí nghiệm, một bệnh nhân bị biến thành công cụ, một cô gái lương thiện bị ép trở thành người thi hành hình phạt, còn kẻ nguy hiểm nhất lại ẩn mình dưới hình dáng của một cô gái yếu đuối. Trước khi đến với phần tóm tắt cốt truyện, các bạn cần biết những ai đã tham gia trò chơi số không này. Các thành viên của nhóm không gồm: người đầu tiên là Ada Mesmer, nhà tâm lý học, mang số hiệu 001. Ada là người thông minh, lý trí và có khả năng kiểm soát tình hình tốt nhất nhóm. Đáng chú ý, cô không chỉ tham gia mà còn góp phần thiết kế kế hoạch thí nghiệm. Nhưng hồ sơ cũng chỉ ra điểm yếu chí mạng của Ada: tình yêu dành cho Emil. Người thứ hai là Emil, bệnh nhân số hiệu 012. Vì gần như mất sạch ký ức, Emil được Trang Viên xem như một công cụ trống rỗng có thể được định hình bằng thuốc và nhận thức mới. Tuy nhiên, sự lệ thuộc của anh vào Ada quá mạnh. Dưới tác dụng của thuốc, tình yêu ấy dần biến thành những hành vi cực đoan và nguy hiểm. Người thứ ba là Helena Adams, cô gái mù. Số hiệu ban đầu của cô là 003, nhưng sau đó bị sửa thành 013. Helena được lựa chọn làm nhóm đối chứng. Cô có lòng tốt, lương tâm và lý trí trưởng thành, nhưng bên trong vẫn tồn tại những cảm xúc dữ dội bị kìm nén. Trang Viên muốn biết liệu thuốc và sự phản bội có thể phá hủy một người lương thiện như cô hay không. Người thứ tư là Galati Claude, nhà điêu khắc, số hiệu 004. Ẩn sau vẻ ngoài trẻ tuổi và yếu đuối, Galati là người nguy hiểm nhất nhóm. Cô giỏi quan sát, thao túng lòng trắc ẩn của người khác và xem sự đau khổ của con người như nguồn cảm hứng nghệ thuật. Cuối cùng là đối tượng 010. Danh tính của người này đến nay vẫn chưa được công bố. Hồ sơ chỉ tiết lộ 010 từng trải qua nhiều lần thử thuốc trước khi Helena xuất hiện, đồng thời trực tiếp tham gia nhóm không. Đây cũng là người mà Ada đánh giá là nói một đằng, làm một nẻo. Giải thích sơ qua về số hiệu của các người tham gia. Số hiệu của mỗi người bao gồm 3 chữ số bắt đầu bằng số 0 và cách nhau bằng dấu gạch giữa. Chúng gồm 3 phần: số trò chơi, phân loại thí nghiệm, số đối tượng. Vậy ta có thể hiểu số hiệu 013 như sau. Không là cuộc thí nghiệm số không. Một là số nhánh hoặc trạng thái thí nghiệm số 1. 3 là số đối tượng, trong đó Helena Adams là đối tượng số 3. Còn nhiều bí ẩn về các số hiệu này, Lo chưa thể giải thích rõ được, nên muốn để mọi người cùng bình luận ở phía dưới video nhé. Đây là tóm tắt toàn bộ cốt truyện, thí nghiệm hay trò chơi số không trại Trang Viên Oletus. Trước khi tham gia thí nghiệm, Ada từng giúp Emil trốn khỏi nhà thương điên phố Cát Trắng và tiếp tục điều trị cho anh bên ngoài. Nhưng sau một thời gian ổn định, Emil lại thường xuyên đau đầu, run rẩy, mất khả năng tự chủ và thậm chí không còn nhận ra Ada. Không thể chấp nhận việc Emil một lần nữa đánh mất bản thân, Ada liên lạc với người từng đòi cô cung cấp hồ sơ bệnh nhân của phố Cát Trắng. Đổi lấy danh sách ấy, người này hứa sẽ cho Emil tiếp cận một phương pháp chữa trị mới tại Trang Viên. Phương pháp đó mang tên Delphi. Delphi là một hệ thống điều trị tâm lý thử nghiệm nhằm tái cấu trúc, sửa ký ức và phản ứng cảm xúc của Emil. Nhưng thay vì chữa lành anh, nó xóa mờ lý trí, phóng đại bản năng sinh tồn của Emil. Ada tin Delphi có thể xóa bỏ những ký ức đau đớn đang hành hạ Emil. Cô tự xây dựng phác đồ, chuẩn bị kế hoạch điều trị lẫn phương án khẩn cấp, rồi đưa cả bản thân vào thí nghiệm để trực tiếp bảo vệ anh. Trong giai đoạn đầu, kế hoạch của Ada vẫn vận hành tương đối ổn định. Cô nhanh chóng nhận ra Galati là mối nguy hiểm, đánh giá Helena tương đối vô hại và không tin tưởng 010 vì lời nói cùng hành động của hắn luôn mâu thuẫn. Nhưng Ada lại quá lạnh lùng và bí mật, khiến Helena luôn đề phòng cô. Trái lại, Helena nhìn thấy mình và Galati như hai con cừu non yếu đuối cùng bị giam giữ. Vì thương cảm, Helena bắt đầu bảo vệ Galati mà không biết rằng chính cô đang bước vào chiếc bẫy đã được chuẩn bị sẵn. Khi tác dụng của Delphi mất ổn định, hành vi của Emil ngày càng vượt khỏi dự tính. Ada vẫn có thể tạm thời trấn an anh bằng thuốc, thôi miên và tín hiệu quen thuộc, nhưng mỗi lần phát bệnh lại khiến Emil trở nên nguy hiểm hơn. Cuối cùng, Emil vô tình để Galati phát hiện sự tồn tại của mình và mối quan hệ thật với Ada. Galati lập tức hiểu rằng Emil chính là điểm yếu duy nhất có thể phá hủy nhà tâm lý học. Cô bắt đầu lợi dụng anh để gây sức ép lên Ada, đồng thời tiếp tục dùng vẻ ngoài vô hại để giành trọn lòng tin của Helena. Hồ sơ thí nghiệm xác nhận Emil đã bị Galati biến thành công cụ khống chế Ada. Nhận thấy tình hình đã vượt khỏi khả năng kiểm soát, Ada gửi thư yêu cầu người điều hành chấm dứt thí nghiệm. Cô sẵn sàng từ bỏ phần thưởng và chỉ muốn đưa Emil rời khỏi nơi này. Nhưng yêu cầu bị từ chối. Sự mất kiểm soát của Emil lại tạo ra môi trường hoàn hảo để thử nghiệm Helena. Người điều hành thay đổi chiến lược, rút người giám sát và tiếp tục đẩy các đối tượng đến giới hạn tâm lý, bất chấp việc Ada cảnh báo rằng sẽ có người chết. Sau cuộc đối chất với Galati, Ada phát hiện phần thuốc của Emil biến mất khỏi bàn ăn. Không có bằng chứng trực tiếp rằng Galati đã lấy nó, nhưng Ada tin cô gái trẻ chính là người đã can thiệp. Cô thao túng Emil để đánh lạc hướng Ada, rồi bí mật lấy mất chiếc còi mệnh lệnh. Trong khi đó, Galati lại nói với Helena rằng mình chỉ vô tình tìm thấy nó bị bỏ lại. Nhưng không có tín hiệu quen thuộc của Ada, Emil hoàn toàn mất phương hướng. Tác dụng của Delphi tiếp tục phá hủy lý trí, khiến nỗi sợ và bản năng sinh tồn chiếm lấy cơ thể anh. Và đây chính là thời điểm Hostia, bản năng thú tính trong Emil, hoàn toàn thức tỉnh. Delphi không biến anh thành một vật siêu nhiên theo nghĩa thông thường. Nó phá hủy những lớp nhận thức còn lại, để nỗi sợ, bản năng sinh tồn và tình yêu lệ thuộc vào Ada biến thành một mục tiêu duy nhất,
tiêu diệt mọi thứ bị xem là mối đe dọa. Emil lao tới xung đột với 010 và tấn công những người xuất hiện trước mắt. Khi Helena gặp nguy hiểm, Galati đẩy cô tránh khỏi đòn tấn công, càng khiến Helena tin rằng Galati thực sự đang bảo vệ mình. Cuộc hỗn loạn chỉ kết thúc khi người được gọi là Orpheus dùng súng săn bắn Emil. Emil đã chết ngay trong thí nghiệm. Điều này đồng nghĩa Hestia không phải hình dạng Emil có được sau khi sống sót. Hestia chính là danh tính cuối cùng của anh trong những phút trước khi bị giết. Một con người chỉ còn biết nghe theo bản năng và truy tìm giọng nói của Ada giữa ý thức mờ đục. Nhưng khi những người còn lại quay lại hiện trường, thi thể Emil đã biến mất. Orpheus phủ nhận việc di chuyển cái xác. Galati thì khóa mình trong phòng, còn Helena chỉ nghe thấy những tiếng đục đẽo nhỏ nhưng liên tục vọng ra từ bên trong. Chi tiết này đã tạo nên giả thuyết kinh hoàng về Galati. Cô có thể đã lấy thi thể Emil để biến anh thành một trong những bức tượng điêu khắc của mình. Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là suy luận. Hồ sơ chính thức mới xác nhận thi thể biến mất và Galati bắt đầu làm một thứ gì đó trong căn phòng khóa kín. Trong lúc đó, Ada cũng biến mất. Lena kể rằng Galati đã tìm thấy chiếc còi của Ada trong trạng thái không có chủ rồi giao nó cho cô. Hồ sơ thí nghiệm còn nói Ada đã phải trả cái giá đau đớn nhất và người điều hành tiếc nuối vì mất đi một cộng sự tiềm năng. Những chi tiết ấy ám chỉ Ada đã bị loại, thậm chí có thể đã chết sau Emil. Nhưng chưa có cảnh hay văn bản nào trực tiếp xác nhận Galati giết Ada hoặc cho biết thi thể của cô ở đâu. Cái giá đau đớn nhất có thể chỉ đến việc Ada chứng kiến Emil chết vì chính phương pháp mà cô lựa chọn. Helena lúc này vẫn tin Galati là nạn nhân cần được bảo vệ. Chính lòng trắc ẩn ấy khiến cô liên tục đưa ra những phán đoán sai lầm. Hồ sơ gọi Helena là người duy nhất thực sự thi hành hình phạt trong cuộc chơi, nhưng không tiết lộ cô đã trừng phạt ai hoặc bằng cách nào. Chỉ khi sự thật được phơi bày, Helena mới nhận ra mình đã bị Galati lợi dụng. Cú sốc và cảm giác tội lỗi phá vỡ lớp phòng vệ tâm lý của cô, tạo điều kiện để thuốc phát huy tác dụng. Người điều hành tưởng Helena sẽ hoàn toàn sụp đổ và bị kiểm soát. Nhưng cô đã phản kháng. Helena có thể dễ dàng bị dẫn dắt bởi lòng thương người, nhưng vẫn giữ được ranh giới giữa thiện và ác. Cuối cùng, thí nghiệm không thể biến cô thành thứ mà người điều hành mong muốn. Vì vậy, hồ sơ kết luận Helena dễ bị thuần hóa nhưng khó bị kiểm soát. Kết cục: Emil đã chết sau khi bị Orpheus bắn. Hestia là trạng thái cuối cùng do Delphi gây ra. Không phải bằng chứng Emil sống lại sau nhóm không. Thi thể anh biến mất, nhưng chưa có bằng chứng anh hồi sinh. Ada nhiều khả năng đã bị loại hoặc chết. Chiếc còi bị bỏ lại, còn hồ sơ nói cô phải trả cái giá nặng nhất. Tuy nhiên, chưa xác nhận ai đã giết cô hoặc cô biến mất bằng cách nào. Helena hoàn thành giai đoạn thí nghiệm và được ám chỉ đã rời đi cùng Galati. Cô không bị thuốc kiểm soát hoàn toàn, nhưng số phận sau khi rời cuộc chơi vẫn chưa rõ. Galati có bằng chứng cho thấy cô cũng hoàn thành trò chơi. Cô thao túng thành công Helena, khai thác điểm yếu của Ada và có thể đã chiếm lấy các thi thể để tạo những bức tượng. Nhưng phần liên quan đến xác Emil và cái chết của Ada vẫn là giả thuyết. Chắc có lẽ cô là một trong những người thật sự có được lợi ích khi tham gia trò chơi. 010. Ada gọi hắn là ngài tiểu thuyết gia. Tuy nhiên, hồ sơ nhấn mạnh Ada đã nhận định sai danh tính 010, vì vậy vẫn tồn tại khả năng đây là một kẻ giả mạo. Nhóm không bắt đầu bằng mong muốn cứu một người mất trí nhớ, nhưng kết thúc bằng việc tạo ra Hestia, một con thú chỉ còn nhớ người mình yêu. Ada muốn xóa nỗi đau khỏi Emil. Trang Viên muốn biến anh thành một công cụ. Galati muốn biến bi kịch thành nghệ thuật. Còn Orpheus kết thúc tất cả bằng một phát súng. Và đó là toàn bộ tóm tắt cốt truyện và kết cục của từng nhân vật trong thí nghiệm hay trò chơi số 0 của tựa game Identity V. Nếu có gì chưa hợp lý hoặc còn sai sót, mong mọi người góp ý dưới phần bình luận nhé. Và đừng quên cốt truyện tựa game này còn rất nhiều những quẩn khúc và giả thuyết. Hãy đón chờ ở những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.